Người giỏi nhất là người trí tuệ lương thiện. Họ sẽ không để bạn nhìn thấu. Khó đối phó nhất chính là kiểu người này. Họ lễ phép, khiêm tốn, nói ít, thậm chí còn cố tình tỏ ra nhún nhường, khiến người khác tưởng rằng họ dễ tiếp cận. Nhưng đến lúc quan trọng, luôn có một bức tường vô hình ngăn lại. Khi thời gian kéo dài, bạn sẽ nhận ra rằng định nghĩa họ là người thực tế, kẻ khôn ngoan hay là người chân thành đều không chính xác. Người như vậy ấy mới chính là bậc trí giả.